Đây. Đâu cái mắt ở đây chặt cái này. À đây, mắt này này, chặt đây. Cao lên chút, cao lên còn lại ba hơi đúng là chặt nắng. Nó rồi vậy nó mới đứt. Vậy là một cây này nhiều lá lắm á. Cây đó, cây nhiều lắm á. Cái tạo đầu đi xuống có bỏ ai không rồi đấy. Kế bên gạch cái này mà mới làm hơi khó. Mẹ con hốt con thị Xài tay không thôi, đổ vào không ha. Nó cầu kỳ hay là nó đơn giản, nó tầm từ khoảng triệu mấy cho đến 4-5 triệu. về tỉnh chưa? Cái này thác thì cũng dễ, nhưng mà cứ cái thác này thôi thôi. Mình sẽ chỉnh lại cho nó được. Mình chỉ đang trang trí là chính. Đó nó đang chơi là chị đậu. Còn mình nấu cái vợ chồng mình nó có hạnh phúc. Đó, áo đâu rồi. Đúng rồi đó. Đâu con đi tóc đi. Còn không thì con còn không. Mày đừng có mà để ớt nữa nha. Ngon lắm. Nha, ngon mà nha, một hồi đi uống thấy cái chậm. Nha, ngon mà nha, một hồi đi uống thấy cái chậm. Đó là của đó chắc nha con. Ba hiểu. Uống rượu với ông tiêu dụ với Nhưng mà mấy người kia hả? Đi ra nha con. Mưa nữa nha mày gái. Nội mà nào lúc này nhiều vậy vậy. Gửi nó chứ giờ thôi. đâu để trong đó đâu có. Ở đâu mà vợ cao cái gì Em ngang chưa? vậy? Cái bông. Nè, giờ để này quét. Không quét được không?
tính là khoảng 11 lít á. Mốt về chắc phải làm cái ống thổi giống vậy thổi này cho nó gì. Bây giờ cho thêm nữa cái đường cát nữa cho nó ngon nè. Gói chừng. Ủa cô, cây này là cây me ngọt hay me chua đây? Me chua. Còn phải trái lớn này. Trái này cũng bự quá giờ luôn. Trời, trái me ngon ghê á. Ở ngoài con không có me. Còn 2-3 đi. Này đi kỳ hả? Dấp rồi té cái tụ phồng phồng quá nha. Hấp cặp gạo á, ra mình lót cái đít thau. Ơi. Dừa tay giật dừa cho.